Có lẽ các bạn chưa từng nhìn thấy hình phạt nào kinh khủng hơn đâu. Mà hình phạt này chỉ sử dụng trong nước nữa. Cô gái mặc bộ đồ bơi màu trắng hai tay bị trói lại, rồi bị đánh bằng một chiếc lá. Nhìn chiếc lá có vẻ nhẹ nhàng vậy chứ nghe tiếng bốp bốp vang lên trên lưng Tô Lăng Nguyệt là biết không dễ chịu lắm đâu. Tại sao vừa qua vòng đấu loại mà bị phạt rồi nhỉ? Đường Như Yên dùng một sợi dây màu đen trói hai tay Tô Lăng Nguyệt lên cao quá đầu. Mặc kệ cô bé bảo dừng lại đi, Đường Như Yên một tay cầm dây trói, tay kia cầm chiếc lá vỗ vào lưng không hề dừng lại. Đường Như Yên mỉm cười nhẹ nhàng nhắc nhở: "Tiểu Tô, là do em cử động suốt đó. Chị sợ em tẩu hỏa nhập ma khi tu luyện nên mới trói em lại, ráng thêm chút nữa đi. Tập trung vào đi nào." Tô Lăng Nguyệt bị trói đến mặt đỏ bừng bừng, khó chịu không hiểu sao mình lại bị rơi vào tình cảnh này. Một tiếng trước Tô Bình lúc đó đưa theo Tô Lăng Nguyệt đến nói với Đường Như Yên: "Nói đi, những bí bảo này sử dụng như thế nào?" Đường Như Yên khoanh tay vênh mặt bắt đầu có kè mặc cả. "Nói cho anh thì tôi được gì cơ chứ? Bộ anh sẽ thả tôi ra sao?" Bỗng nghe Tô Bình nói hết sức thoải mái: "Thả đi cũng được, có điều, đợi tôi thâu tóm Đường ra rồi thả cô." Rồi hắn cười ha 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 nham hiểm nắm chặt bàn tay, tỏ ý nhanh thôi cô không phải đợi lâu đâu mà. "Mau làm nhanh cho tôi." Tô Lăng Nguyệt đứng sau nhìn anh trai đe dọa người khác kiểu sảng khoái như vậy, cũng không biết nói gì thêm. Trong đầu nghĩ, anh trai mình như thế này không giống nam chính mà chỉ giống nhân vật phản diện. Đường Như Yên có vẻ không bị dọa sợ, hừ mũi: "Một kẻ cấp phong hào như anh mà lại để ý đến Đường gia chúng tôi sao? Nói cho anh biết, Đường gia chúng tôi lớn hơn nhiều so với đại gia tộc ở thành phố này. Ở thành phố Long Giang, một chi trong tộc của tôi cũng dư sức đọ với 3 đại gia tộc rồi. Nếu đã nói đến Đường gia chúng ta, vậy thì phải bắt đầu từ lịch sử lâu đời rồi. Ngày xưa một ngày đẹp trời, có một tên đầu trọc ở gia tộc tôi." Đường Như Yên không biết từ lúc nào đã chìm trong câu chuyện tự hào Đường gia, bắt đầu kể chuyện. Tô Bình nhìn cảnh này mất kiên nhẫn hẳn, hỏi bí bảo dùng làm thế nào chứ hỏi gì chuyện cũ mới nhà họ Đường chứ. Hắn hỏi thầm hệ thống, lúc đầu nói Anna để lập khế ước vẫn thành công, nghĩa là khế ước có hiệu quả với cả thần nữ, đối tượng không chỉ giới hạn ở mỗi tinh sủng, thì người bình thường chắc cũng dùng được. Hệ thống hiện lên trả lời hắn ngay lập tức: "Tất nhiên, vạn vật đều là sủng thú. Đối với người ký khế ước tạm thời thì thực lực sẽ không thay đổi, nhưng sau đó năng lực sẽ giảm dần cho tới khi bằng trình độ của tinh sủng cung cấp. Năng lực được duy trì không giảm cho đến khi hết một lần bồi dưỡng sủng thú. Đề nghị sử dụng kế ước với những người có sức chiến đấu yếu hơn, nếu không sẽ thất bại hoặc bị phản phệ như lần trước." Tô Bình đồng ý với đề xuất của hệ thống, rồi im lặng rút ra linh phù khế ước tạm thời. Hắn không định lãng phí lời nói với Đường Như Yên nữa mà hành động luôn. Đường Như Yên đang kể chuyện đột nhiên nhìn thấy Tô Bình bước nhanh về phía mình, vừa thấy lạ vừa lo lắng. "Anh muốn làm gì tôi?" Tô Bình không dài dòng giải thích, mà dùng một bàn tay mình cầm lấy hai cổ tay của Đường Như Yên, bên trong, hắn nắm hai cổ tay cô đưa lên cao quá đầu, tay kia đưa lên như muốn chạm vào mặt cô. "Tôi muốn trao đổi với cô mà không được, vậy thì tôi phải dùng thủ đoạn thôi." Đường Như Yên vừa thẹn vừa giận tưởng hắn có mưu đồ xấu xa bèn nghiến răng kêu lên: "Cầm thú, mau thả tôi ra, nếu tôi xảy ra chuyện gì thì anh cũng đừng hòng biết được cách sử dụng bí bảo." Không đếm xỉa đến mấy lời đe dọa vặt vãnh đó, Tô Bình đưa tay lên chạm nhẹ vào giữa trán Đường Như Yên. Ấn ký khế ước đỏ tươi lập tức hiện lên, ký khế ước tạm thời thành công. Xong rồi thì hắn thả tay cô ra ngay lập tức. Đường Như Yên cảm thấy không ổn, gắt gỏng hỏi hắn đã làm gì mình. Tô Bình mỉm cười hỏi lại: "Không có gì. Bây giờ cô thấy tôi như thế nào?" Đang định chửi hắn một câu, tất nhiên là muốn đá đít hắn rồi. Nhưng lời chưa nói ra khỏi miệng bỗng nhiên ý thức của cô hiện lên thứ gì đó, khiến cô nhận ra có gì đó không đúng. Người trước mắt này rõ ràng là kẻ thù. Đáng lẽ nhìn hắn phải muốn băm vằm ra trăm mảnh mới đúng chứ. Nhưng không biết tại sao, bây giờ lại đột nhiên cảm thấy hơi thở của hắn, lời nói của hắn, và cả sự hiện diện của hắn là một sự uy hiếp với bản thân cô một cách khó hiểu không thể giải thích được. Hình tượng Tô Bình trong đầu Đường Như Yên cũng bỗng nhiên trở thành một bức tượng thần linh, trông uy nghiêm mà tỏa sáng khiến cô không dám phản kháng lấy một câu. Bỗng nghe Tô Bình gọi: "Này bé Đường." Đường Như Yên chưa hiểu tiếng gọi đó là gì đã thấy cơ thể mình quỳ rạp xuống đất dưới chân Tô Bình. Tô Lăng Nguyệt đứng sau nhìn thấy vậy không hiểu vấn đề là gì. Sao đột nhiên cô ấy biến thành người khác vậy? Tô Bình hài lòng nói: "Đứng dậy đi, tôi vẫn thích tính cách kiêu ngạo lúc trước của cô hơn." Đường Như Yên lập tức khôi phục như lúc ban đầu. "Tử Dư, ới đất bật dậy, có gì thì nói đi, bổn tiểu thư không có thời gian chơi đùa với anh đâu." Tô Lăng Nguyệt nghe Đường Như Yên đáp trả cũng ngạc nhiên, lại quay trở lại như cũ rồi. Tô Bình hất tay chỉ cái dương phía sau nói: "Giải thích cách sử dụng những bí mật này đi. 3 ngày này tôi muốn dùng chúng để bồi dưỡng Tô Lăng Nguyệt." Đường Như Yên bày ra bộ dạng không vui lắm, nói thời gian 3 ngày mà đòi tiêu hóa hết đống bí bảo này chỉ có mà nằm mơ. Cô chậm rãi mở dương ra giải thích: "Số bí bảo này tuy nhiều, nhưng công dụng đại khái có thể chia làm 3 dạng: dược liệu rèn cơ thể, chiến thuật rèn công và linh thạch rèn tinh lực. Chỉ là giai đoạn đầu tiên là tắm thuốc lá trong phòng cũng phải mất ít nhất 3 tháng. Nếu không có cơ thể phù hợp thì khi tu luyện sẽ ảnh hưởng đến bên trong, lục phủ ngũ tạng bị đứt đoạn mà chết." Tô Bình nghe vậy thì trầm ngâm: "Phải tắm 3 tháng sao?" Chợt hắn nhớ ra, nếu đã ký kết khế ước sủng thú với Đường Như Yên, có thể đưa vào vùng đất bồi dưỡng để đẩy nhanh tiến độ con gì. Một ngày trong đó chỉ bằng 1 tiếng bên ngoài, dành 3 ngày nghỉ giữa các vòng đấu, để ở trong đó sẽ bằng 72 ngày bên ngoài con gì. Cũng khá đủ để hoàn thành việc rèn luyện cơ thể rồi. Sau khi quyết định, Tô Bình lập tức bắt đầu chế độ lừa gạt với em gái luôn. Hắn không giải thích mình sẽ ký khế ước với em gái như với sủng thú, mà hứa sẽ đưa Tô Lăng Nguyệt đến một thú vị chơi. Dỗ dành đủ kiểu cô bé mới chịu nhắm mắt lại giúp Tô Bình ký kế ước thành công.
Vậy nên bây giờ mới có cảnh Tô Lăng Nguyệt ở bể thuốc chịu sự giày vò của Đường Như Yên. Ngứa quá đi. Lúc thì nhột, lúc thì ngứa quá không chịu nổi, nhưng Đường Như Yên không hề nới lỏng tay mà cứ giữ cô bé bị trói để tự chịu đựng như thế. Tô Bình đang tu luyện lơ lửng bên trên, nghe tiếng kêu thảm thiết của em gái, cũng không can thiệp. Mặc dù tiến độ chậm hơn dự đoán, nhưng sau mỗi trận đấu đều được nghỉ một ngày. Nếu dùng toàn bộ ngày nghỉ để vào khu bồi dưỡng, chắc là sẽ hấp thụ được hết số lượng này trước trận chung kết. Vậy nên hắn vẫn phớt lờ tiếng kêu cứu Chu Mi Nga của em gái. Đường Như Yên nắm chặt dây thừng cười nói: Tô muội đừng có ngọ nguậy nữa. Đây là chị đang giúp em thay da đổi thịt, cải thiện thể chất đó. Nhưng như này thì ngứa ngáy quá. Tô Lăng Nguyệt tủi thân thút thít. Tô Bình nghe tiếng lập tức dặn dò: Đừng phân tâm, thời gian này tắm thuốc và rèn luyện cơ thể đi. Chẳng phải còn thoải mái hơn đánh nhau ở hoang khu còn gì. Bao nhiêu người muốn ngâm mà không ngâm được nữa đó. Tô Lăng Nguyệt nghe anh trai nói vậy lại tỏ vẻ tình nguyện đi khu hoang vu, chứ không muốn bị tra tấn trong hồ nước thuốc này nữa. Lúc này, trong phủ Mục gia truyền ra tiếng báo cáo của cấp dư is. Báo cáo tộc trưởng, chiến đội Hắc Huyền đã bị tập kích. Trưởng lão nhà họ Mục không thèm hỏi tình hình chiến đội mà hỏi luôn kết quả ra sao. Kẻ báo cáo kia quỳ trên đất chắp tay thưa: Toàn bộ quân bị quét sạch. Mục tiêu Tô Lăng Nguyệt bình yên vô sự. Mấy trưởng lão nhìn nhau dò hỏi: Quét sạch chiến đội Hắc Huyền sao? Không phải là Tô Lăng Nguyệt làm ra chứ? Người kia ấp úng nói: Chuyện này tạm thời chưa xác nhận được. Camera và các dữ liệu khác đã bị Hắc Huyền phá hủy từ ban đầu rồi. Vẻ mặt trưởng lão nhà họ Mục nhất thời âm trầm. Còn cái xác thì sao? Có thể từ vết thương mà phán đoán được vũ khí hoặc chiêu thức đối phương sử dụng chứ? Kẻ kia đeo mặt nạ nhưng vẫn thấy được hắn đang toát mồ hôi lạnh khi phải báo cáo chuyện này. Không có thi thể. Những người trong đội Hắc Huyền như rơi vào máy xay sinh tố, tất cả đều trở thành thịt băm rồi. Gia chủ Mục gia và hai trưởng lão bị sốc đến mức không nói nên lời. Một trưởng lão lên tiếng phân tích: Có thể giết cả một đội cao thủ cấp 8 chỉ còn lại một vũng máu. Có lẽ bên ngoài có cao thủ cấp phong hào bên ngoài đấu trường ra tay trợ giúp. Mục gia gia chủ không khỏi gật đầu đồng tình. Nếu đã không giết được nó ở ngoài đấu trường, thì chỉ có cách giết trên đấu trường mà thôi. Không thể để con nhãi nó đi tới vòng bán kết, ngáng đường thiếu chủ Mục gia được. Sau khi quyết định, Mục gia chủ gọi thuộc hạ đến. Lính canh bên dưới đã sẵn sàng đợi lệnh phân phó. Ông ta chậm rãi lên tiếng: Ban thưởng cho một con diệm tinh ma ngục long trưởng thành, với thêm 2 bộ mật bảo cấp 7 để hỗ trợ các ngươi thắng trận đấu. Sau thời gian nghỉ 3 ngày, 3 tên cấp dưới chắp tay cảm tạ không khỏi hào hứng. Viêm tinh ma ngục long xếp hạng chiến lực thứ 15, quả là một món quà tuyệt vời, ai được tặng cũng thích mê. Ở Tần gia cũng có kẻ quỳ trước dương bí bảo mà cảm tạ đồ được ban tặng, mà thể chết hoàn thành nhiệm vụ. Đường gia cũng cùng chung một mục tiêu như thế, sục sôi tinh thần giết chết Tô Lăng Nguyệt trên sân thi đấu mới thôi. Còn thể sẽ dùng máu của cô để thể hiện uy lực của gia tộc.